Nhiều quả quá. Đi ra nào. Ừ, ngọt không? Ngọt.
กินไปเลยMình có gốc này.
quá, nhiều quả quá. Thấy không? Đi ra nào. Cái quần áo này. Cắn ra này. Đào bố mẹ sao mới. Ăn đi. Ngon nhỉ? Wow, tươi ngon quá. Ngọt không? Ngon. Ngon quá. Nước nước Ừ. nước nước. Ngọt nhỉ. Hạt đỏ này mẹ ơi. Ngon quá. Wow, hạt đỏ. Wow. Nước đi. Mọng nước. Wow, mẹ ơi.